Anh là ai? Ai cho anh chụp ảnh tôi? Võ Tòng không nói chuyện với hắn, nhanh chóng đi ra ngoài, lên xe máy và đi đến làng Đinh Trang, cách đó 50 dặm. Đinh trưởng làng, 2 ngày trước làng các ngươi xảy ra đánh lộn, ông nhận ra bọn đi xe tải đã đánh người không? Đốt thành cho tôi cũng nhận ra, nhóm người đó lấy đi hơn 10.000 tệ của làng tôi, giờ tôi còn hận lắm. Cậu quen xếp lỗ phải không? Nói với ông ấy, bắt nhóm người đó đi. Đinh trưởng làng, tôi đưa ông đi một chuyến, giúp tôi nhận dạng xem. Nếu là nhóm người đó, tôi sẽ giúp ông lấy lại hơn 10.000 tệ. Đó là công lao của trưởng làng ông. Sao? Cậu có thể giúp tôi lấy lại hơn 10.000 tệ à? Điều đó sao có thể xảy ra được? Đi nào, Đinh trưởng làng, tôi dẫn ông đi một chuyến, nhận dạng xem có phải là nhóm đã đánh em vợ của tôi không? Đinh trưởng làng ngồi sau xe mô tô của Võ Tòng. 1 giờ sau đến cổng nhà dì cả của Võ Tòng. Đinh trưởng làng, coi có phải nhóm người đó không? Đinh trưởng làng nhìn một lúc, rồi chỉ ra vài người. Võ Tòng, 4 người có hình xăm rồng xanh phụng đỏ. Chính là nhóm người đánh em vợ của cậu. Biết thế được rồi, tôi chở ông về. Tôi sợ họ nhận ra rồi báo thù ông. Đinh trưởng làng muốn ở lại, xem Võ Tòng xử lý họ ra sao. Nhưng rõ ràng một điều là, nếu bị họ nhận ra chắc chắn sẽ gặp rắc rối. Chiều hôm đó nhóm người xăm trổ bắt đầu lập sòng tài xỉu, thu hút người dân làng tới xem. Võ Tòng đứng bên cạnh quan sát họ lắc xúc xắc. Võ Tòng, trời tối rồi, em đi về được rồi. Em đừng có dính vô môn này, đại biểu ca làm vài ván giải trí ấy mà. Tôi thấy trong ánh mắt của anh họ có một chút khó chịu. Trong tâm trí anh họ, Võ Tòng vẫn là một đứa em ngoan cố, nhiều tật xấu. Số người tụ tập quanh sòng tài xỉu ngày càng đông, tiếng ồn ào càng lớn. Đặt cược, chắc chắn là tài, ván này an toàn lắm. Tắt đèn flash, giơ máy ảnh lên, tiếng ồn của mọi người đặt cược che giấu tiếng máy ảnh lại. Có người đập nhẹ lên vai anh, cười tê tét nhìn anh. Nếu muốn chơi thì chơi vài ván. Cậu cầm máy ảnh chụp lung tung là sao? Võ Tòng lấy ra 200 tệ và vẫy vẫy trước mặt người vừa nói. Khóe miệng nhẹ nhàng mỉm cười. Cảnh này bị đại biểu ca nhìn thấy. Đứa con hoang, thua đi, thua cả nhà mày đi. Trong lòng an ủi bản thân, mình không liên quan gì. Mà đúng thôi, dì ba và dượng bà đã chết rồi mà. Đất Bình Phố không thuộc huyện Hoàng Nguyên, Lỗ Mãi không can thiệp được. Nhưng trong đầu Võ Tòng nghĩ, tối nay làm sao dụ họ tới trấn Cao Nhai. Dùng 200 tệ chơi vài ván, vừa thắng 200 lại thua 200, hoa là được rồi. Miệng cố tình hét to, hoa vốn rồi, không chơi nữa, rồi quay người muốn rời đi. Bị trưởng làng họ ngăn lại, đợi đã, cậu xem cậu chơi kiểu gì vậy? Chưa gì đã nghỉ chơi rồi, không thắng không thua thì chơi làm gì? Cậu đặt thêm một lần nữa chắc chắn thắng, không chơi nữa chắc chắn thua. Cậu đánh ván này đi, tôi và cậu cùng đặt cược, tôi chắc chắn ván này về tài. Xỉu nãy giờ liên tiếp 3 ván rồi. Võ Tòng cười hê hê, rồi lại chơi một ván nữa. Đúng là 400 thành 800. Trưởng làng, ông có biết tôi là ai không? Sao lại không biết? Cậu kêu Quân Nhã là đại biểu ca mà. Cậu cũng có bà con với tôi nữa đấy. Quân Nhã là tên thường gọi của đại biểu ca. Em họ, đừng chơi nữa được không? Em mau đi theo anh. Quân Nhã, cậu dẫn nó đi đâu? Cậu có quyền gì mà quyết định nó? Nó làm sao phải nghe lời cậu? Bác ơi, đó là em họ ruột của tôi đấy. Bác ơi, bác đừng lôi kéo cậu ấy chơi. Quân Nhã, nói gì vậy? Tôi có lôi kéo họ đâu. Sòng bạc này ở nhà cậu mà. Dám đuổi mấy người ở sòng bạc đi thì cậu đuổi đi. Mặt Quân Nhã có vẻ ngượng ngùng, không biết phải biện hộ thế nào. Võ Tòng thấy rõ rồi, trưởng làng là thằng bắt nạt họ. Có thể ông ấy bắt nạt dân làng rồi mới trở thành trưởng làng. Trưởng làng đang theo dõi bọn họ, ai muốn đi cũng không thoát được, trừ khi hết tiền trong người. Chưa đầy 20 phút, đúng như dự đoán, Võ Tòng đã thua hết 500 tệ trong tay. Quay người muốn rời đám đông, lại bị trưởng làng bắt lại, mặt cười tươi tắn. Cậu đã hết tiền rồi à? 500 tệ đã thua sạch, không còn một đồng dính túi. Ha ha, không sao đâu, tôi cho cậu mượn 200. Võ Tòng lắc lắc đầu. Tôi không chơi nữa đâu, cứ chơi tiếp tôi sẽ nợ tiền mất. Không sao mà, từ từ trả dần được mà. Võ Tòng giật mình một cái, nhìn hắn bằng ánh mắt dữ tợn, hất tay tên đầu hỏi ra khỏi cánh tay mình, bước ra ngoài. Võ Tòng à, đứng lại đã. Giọng anh họ tức giận lắm rồi. Võ Tòng, em hết tiền rồi sao? Thua rồi thì sao? Anh họ, anh phải cho em mượn. Nói bằng giọng đùa cợt. Em tin không, anh đấm em một trận. Không cho em chơi mà vẫn chơi. Mày có bao nhiêu của cái chơi cho đủ. Anh họ càng tức giận càng muốn nện Võ Tòng. Võ Tòng cảm thấy anh họ là người tốt khi cản hắn cờ bạc. Mỗi dịp Tết đến xuân về sau này, anh phải quan tâm Dượng và anh họ thật nhiều. Đại biểu ca, anh có muốn đến Lương Sơn Bạc chơi không? Câu hỏi này hơi vô nghĩa. Võ Tòng đang nhắc nhở anh họ, nếu có thời gian, anh hãy đến Lương Sơn Bạc. Bây giờ tôi là ai, anh sẽ hiểu. Chỉ dựa vào ngươi lao ra nắm lấy cổ áo của ta, muốn đấm em một trận, anh sẽ là anh ruột của em từ giờ trở đi.
Ban đầu cũng là anh em họ ruột mà. Võ Tòng, anh sẽ tới Lương Sơn Bạc vào ngày mai. Anh sẽ nói vợ em là em thua 500 tệ. Anh không quản được em, anh không tin vợ em cũng không quản được em. Còn em đã 4 tuổi rồi mà em vẫn thế. Chửi hay quá. Giải thích tình hình gia đình một chút. Anh họ nói nhầm rồi, em cũng đã có con gái rồi. Con cái em Bồi Bồi mới chưa đầy 1 tuổi, 19 tháng. Anh họ đang mặc áo tang, mắt sưng húp vì khóc. Tính tình nóng này, nắm đấm đã giơ lên, nhưng cuối cùng vẫn chưa đánh xuống. Anh bảo em nghe lời ngay bây giờ, đừng bao giờ đến đây nữa. Trong đầu cảm thấy trống rỗng. Quan hệ anh em họ xa cách là do ngày xưa Võ Tòng là một tên lưu manh. Võ Tòng đi đến xe bọn xăm trổ, gõ cửa kính. Người trong xe kéo cửa ra. Làm phiền mấy ông anh một xíu. Tiền em cá cược khô sạch hết rồi. Em muốn về nhà lấy tiền, nhưng xe máy hết xăng. Cho em mượn một ít xăng trong xe tải của mấy anh được không? Đủ để đi về thị trấn Cao Nhai thôi. Anh là người Cao Nhai à? Ở làng Lương Sơn Bạc, trấn Cao Nhai. Em về nhà lấy tiền. Đi và về mất 2 tiếng thôi. Em phải lấy lại tiền của em. 4 thằng trong xe nhìn nhau. Ai cũng hiểu ý nhau. Đây là người đầu tiên chạy về nhà lấy tiền để gỡ vốn. Trời đã tối mỏ mẫm rồi, chạy xa quá chắc không kịp lấy tiền. Mượn ở tôi trước đi, mai bàn tiếp. Được, anh cho em mượn 1.000 tệ. Em thắng lại tiền em trả anh. Không vấn đề. Nhận 1.000 nhân dân tệ, lập một giấy nợ, lăn dấu vân tay. Võ Tòng quay lại xe máy của mình. Xe tải mở cửa ra. 2 người đàn ông bước 2 bước đến trước mặt anh ta, bao quanh từ trái sang phải. Tiểu tử, mày lấy tiền muốn bỏ chạy à? Mày có chạy thoát được không hả? 2 người bao quanh Võ Tòng, ép anh ấy cầm 1.000 tệ vào tiếp tục chơi. Võ Tòng hơi cúi người xuống, tay trái quạt qua lại. 2 tiếng sệt sệt, động tác rất thành thạo. 2 tiếng la thất thanh. Cùng một lúc, 2 người bên hông ngồi xuống đất một cái, một con giáo sắc nhọn đặt lên cổ người vừa ghi giấy nợ. Đưa giấy nợ ra.